Hi, everyone. Welcome. We, the Vietnamese Lasallian Youth Troupe, welcomes you and invite you to celebrate Tết, the Vietnamese New Year. Đoàn văn nghệ dân tộc giới trẻ Lá Giang xin hân hạnh kính chào quý vị và xin kính mời quý vị cùng vui xuân đón Tết.
Trân trọng kính mời quý vị vui lòng đứng dậy để làm lễ chào quốc kỳ. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthems. The National Anthem of the United States of America. Lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ bắt đầu. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last streaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? And now, the national anthem of the Republic of Vietnam. Lễ chào quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa bắt đầu. Công dân ơi, nâng lên áp lời sông núi, đồng lòng cùng đi hy sinh những gì thăng son, vì tương lai quốc dân cùng sống phải gối tên, làm sao cho núi sông từ nay luôn vững bền, dù cho thầy phơi trên gươm giáo, thủ nước lấy máu đào đi bao, nòi giông lúc biên phái cần giải nguy, người công dân luôn vững bền tâm trí, hùng tráng quyết chân áo làm cho khắp nơi vang tiếng người nước Nam cho đến muôn đời. Công dân ơi, mau hiến thân dưới cờ, công dân ơi, mau làm cho cõi vật hóa cờ, càng phá vé vàng nổi sông sướng danh nghìn năm dòm dông lạc hồng. Phút mặc niệm các vị anh hùng dân tộc đã có công mở nước và giữ nước, để tưởng nhớ các vị quân nhân kháng chính Việt Nam Cộng Hòa đã hy sinh cho đất nước và đồng bào đã chết trong ngục tù cộng sản hay trên đường vượt biên vì lý tưởng tự do. Next, we invite you to honor the heroes who built and defended our motherland. Let us remember the brave soldiers who gave their lives for our country, those who suffered and died in prison under communist persecution, and those who perished at sea at the relentless pursuit of freedom. Let us bow our heads in a moment of silence. Phút mặc niệm bắt đầu.
Phút mặc niệm chấm dứt. The moment of silence has ended. Trong tinh thần biết ơn dân tộc và đất nước Hoa Kỳ đã giúp người Việt chúng ta trong suốt 50 năm qua, chúng con trân trọng kính mời quý vị cùng đồng thanh hát bài God Bless America để cầu cho nước Mỹ được quốc thái dân an. With our heartfelt gratitude to the United States over the past 50 years for its support, and with our sincere hope that we maintain our democracy, let us join together in singing God Bless America for our beloved country. God bless America, land that I love. Stand beside her and guide her through the night with a light from above. From the mountains to the prairies, to the oceans wide with one. God bless America, my own sweet home. God bless America, my home sweet home. God bless America, land that I love. Stand beside her and guide her through the night with a light from above. From the mountains to the prairies, to the oceans wide we roam. God bless America, my home sweet home. God bless America, my home sweet home. Kính mời quý vị an tọa. Please be seated. Good afternoon, ladies and gentlemen. How are you doing? Are you ready for the show? Yeah? Give me a big round of applause if you're excited. I don't know about that one. I I don't know about I that know. one. Come on. We have a sold out show tonight. That means there are more than 2,500 of you all. So we know you can do much better than that. Shall we try this again? Shall we try this again? Are you excited for the show? Yes. That's more like it. I'm loving this energy in the room. Oh my gosh. And I think we can get started. I think so My too. name is Quincy, and this is Quoc Vuong, and we are your MCs for today. First and foremost, we want to give you our heartfelt thanks for joining us today and celebrating with us, and for your unwavering support of our Vietnamese Lasallian Youth Troupe over the last 35 years. That's right. This year marks our 35th anniversary. What an incredible milestone. Isn't it incredible, Vuong? That's right, Quincy.
I can't believe it. And as I look out into the audience, I see so many familiar faces of people who have practically raised us and supported us through the years. And I am deeply, deeply humbled and grateful and energized by our longevity. And talking about 35 years, Quốc Vương and I have been in this youth troupe, dance troupe, for a very long time. I remember us starting as young, little 12-year-old drummers. And today, the show has grown to be parents and grandchildren of some of the earlier dancers. And so I want to say it is such a great, wonderful thing that we have grown to be such a multi-generational organization. That's right. Say Quỳnh Chi, do you know what else is happening this week? I sure do, Vương. This week is Tết, the Vietnamese New Year. Woo! That's right. That's right. This is Tết, the Vietnamese New Year, our most cherished and celebrated holiday. And as we say goodbye and wrap up the Year of the Dragon, does anyone know which animal represents this following year? Shout it out if you know. Oh, we got a smart crowd in here. I like it. That's right. This is the year of the snake. The snake is a beautiful creature representing elegance, wisdom, and change. So with that, we'd like to wish you and your loved ones a year filled with great health, happiness, and transformation. Kính thưa quý vị, trước thềm năm mới Ất Tỵ, chúng con xin chân thành cảm ơn quý vị đã đến đây với chúng con cùng vui xuân đón Tết. Nhân dịp xuân về, Tết đến, chúng con xin kính dâng quý vị chương trình văn nghệ này như lời chúc xuân. Với niềm mong ước, tất cả quý vị hưởng được một năm mới tràn đầy phúc lộc, ấm áp tình nhà, đậm đà tình quê và sớm thấy một quê hương Việt Nam thật là Minh Châu trời Đông. Và quý vị cùng các con cháu mãi mãi là những hòn ngọc Việt. Chúng con cũng xin tất cả quý vị cùng chúng con dâng lên Thiên Chúa và Đức Mẹ lời chúc tụng tạ ơn vì bao ân lành Chúa và Mẹ đã ban cho đoàn văn nghệ dân tộc Giới Trẻ Lá San chúng con trong suốt 35 năm phục vụ cộng đồng. Mà cũng xin Chúa và Mẹ thương đổ muôn vàn ân thánh trên quý vị, bảo quyến và dân tộc Việt Nam thân yêu. Trân trọng kính chúc. Giờ đây chúng con xin phép được cảm ơn Giáo hội Hoa Kỳ, đặc biệt cơ quan USCC và nhà dòng La San đã hằng giúp đỡ người Việt tị nạn trong 50 năm qua, kể từ ngày 30 tháng 4 năm 1975. We would also like to take this moment to express our heartfelt gratitude to the Catholic Church, especially the USCC and De La Salle brothers and sisters for their unwavering support, dedication, and generosity. Over the last 50 years, since April 30th, 1975, they have played a pivotal role in helping the Vietnamese refugees resettle and thrive in the United States. With our deepest gratitude, we are honored to present this bouquet of flowers to the Most Reverend Oscar Cantu, Bishop of San Jose, in recognition of the local Catholic Church's leadership, prayers, and support of the Vietnamese Catholic community. Chúng con xin dâng bó hoa này lên Đức Giám mục với lòng biết ơn sâu xa. With heartfelt gratitude, we are honored to present this bouquet of flowers to Brother Nicholas Gonzalez, Provincial Superior of De La Salle Brothers, in recognition of De La Salle's leadership, prayers, and support of the Vietnamese Catholic community over the last 50 years. Chúng con xin dâng bó hoa này lên Frère Giám Tĩnh với lòng biết ơn sâu xa. Finally, Next,
we'd like to invite Joanne Huang, a graduation of St. Mary's College, to present to you Brother Nicholas a small contribution to help our LaSallian fellow members who are facing the devastating fires in Pasadena and Los Angeles. And now, finally, we would like to thank our gold sponsors. Chúng con cũng xin cảm ơn những ân nhân đã bảo trợ cho chương trình hôm nay, đặc biệt những ân nhân bậc chống đồng. Như ông cụ Vũ Thượng Đôn, và tiếp theo cô Allison Ngô Phương Dung. Và tiếp theo cô Thúy Đỗ từ Intero Real Estate. Ông bà Ngọc Thu đại diện cho nhóm cầu nguyện True Friendship. Và tiếp theo, anh Phạm Thịnh đại diện cho P-Tech Solutions. Và sau cùng, ban tổ chức nhận dùng cho các ân nhân ẩn danh. Kính xin quý vị cùng cảm ơn quý ân nhân hàng chống đồng bằng một tràng pháo tay nồng nhiệt. Please give a big round of applause to our gold sponsors for their generous support. Ông bà cha mẹ kể cho chúng con rằng ông bà cha mẹ sở dĩ đã hưởng được những năm tháng sống an bình, hạnh phúc trong nước Việt Nam Cộng Hòa từ năm 1954 đến 1975 là nhờ sự hy sinh lớn lao của bao quân dân cán chính anh hùng. Chúng con và con cháu chúng con xin nguyện mang ơn. Và giờ đây, chúng con xin kính tặng vòng hoa đến các binh sĩ để tỏ lòng tri ân, ngưỡng mộ quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Our grandparents and parents enjoyed a peaceful era in Vietnam from 1954 to 1975, thanks to the courage and dedication of the armed forces of the Republic of Vietnam. Your children and grandchildren, we are forever grateful for your sacrifices. As a small token of our deep appreciation, we are honored to present these beautiful garlands to our heroic veterans.
Trân trọng kính mời quý vị cùng đứng lên và vỗ tay nhiệt liệt để tỏ lòng tri ân quân lực Việt Nam Cộng Hòa mà các cựu quân nhân đây đã từng phục vụ. Please give a standing ovation to the Armed Forces of the Republic of Vietnam. Kính mời quý vị an tọa. Please be seated. Many of us, like Wook Vương and I, were born and raised in the United States. We enjoyed a peaceful period of prosperity, opportunity, and education, thanks to the dedication, sacrifice, and hard work of our parents and grandparents who came here. We are so proud to be Vietnamese, to be able to speak our Vietnamese language, and to be able to embrace and celebrate our rich and beautiful culture through the performing arts, all nurtured by the wonderful encouragement and support of our elders, our family members, our teachers, and this entire community. As a heartfelt expression of our deepest, deepest gratitude, we are so thrilled to present this first dance entitled, I Love My Dear Motherland. Chúng con được sinh ra và lớn lên ở Mỹ là nhờ công ơn ông bà, cha mẹ đã chấp nhận bao gian khổ để liều mình vượt biên. Chúng con biết được mình là người Việt, nói được tiếng Việt, hãnh diện mình là người Việt là nhờ công ơn dưỡng dục của ông bà, cha mẹ, thầy cô và cộng đồng. Chúng con xin dâng vũ khúc Tôi yêu quê tôi để ghi ơn ông bà, cha mẹ, thầy cô và cộng đồng ở hải ngoại. Kính thưa quý vị, đây vũ khúc Tôi yêu quê tôi. Yêu con kia xưa đưa lối
chúng con những người trẻ Mỹ gốc Việt xin cùng với cha mẹ kính dâng vũ nhạc kịch Mãi mãi là những hòn ngọc Việt để vinh danh và tri ân tất cả và từng quý vị, đặc biệt ông bà, cha mẹ, các frère và các sơ dòng La Sang trong 50 năm qua đã vươn lên từ những mất mát, đau thương để xây dựng một cộng đồng người Việt hữu ích cho xã hội Hoa Kỳ và dân tộc Việt Nam. Một cộng đồng người Việt đáng hãnh diện và ngưỡng mộ, mở đường cho chúng con noi theo, cùng truyền lại cho chúng con ý chí quyết tâm mãi mãi là những hòn ngọc Việt, rạng ngời với những nét tinh hoa của văn hóa Việt. Trung tình, trọng sự sống, quý gia đình và yêu dân tộc. We, the Vietnamese American youth, along with our parents, are delighted to present to you the musical and cultural show, Forever the Pearls of Vietnam. This performance is dedicated to each and every one of you, especially our grandparents, parents, and the De La Salle brothers and sisters, who over the past 50 years have risen from loss and hardship to build a vibrant community worthy of admiration and pride. A community that has enriched both the American society and Vietnamese diaspora. As your children and grandchildren, we will honor your resilience, sacrifices, and love, and vow to be forever the pearls of Vietnam, shining brightly in us the timeless values of Vietnamese culture, loyalty, and a respect for life, family, and society. And for my Spanish speakers, con gratitud a todos los ustedes, les presentamos las perlas, por siempre, las perlas de Vietnam. Kính thưa quý vị, đây vũ nhạc kịch Mãi mãi là những hòn ngọc Việt. Đây tháp 10 phương Nam tôi thân yêu, sóng lúa vần vần trong ánh nắng chiều, vang tiếng chày khắp chốn cô liêu. Đây tháp 10 mênh mông đây quanh năm, có những mùa trồng dâu ta ươm tầm, có những mùa trồng khoai hay hái cà. Tháp 10 phương Nam tôi thân yêu, vang tiếng hò hòa trong những tiếng cười, vui cấy cày khắp chốn nơi nơi. Như
trong lúa vàng nàng thôn nữ tươi cười, vui xóm làng họ ơi ta yêu đời. Tháp 10 ơi, đây miền Nam xây tự do, vui bình an. Họ ơi, ai vô Đồng Tháp mà nghe, có chiều chiều về em bé bé hát về về mà chơi. Đồng xanh xanh ngát chân trời ơi họ ơi, họ ơi, quanh năm đồng lúa phi nhiều, lúa nhiều, nông dân nó ấm tang tình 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 tang. Ai đi xin nhớ xóm làng, quanh năm cây gây cho nhà Việt Nam. Đây tháp 10 phương Nam tôi thân yêu, vang tiếng hò hòa trong những tiếng cười, vui cây cày khắp chốn nơi nơi. Như luyến tình yêu ai nơi xa xôi, trong lúa vàng nàng thôn nữ tươi cười, vui xóm làng họ ơi ta yêu đời. Tháp 10 ơi, vui xóm làng họ ơi ta yêu đời. Vui xóm làng họ ơi ta yêu đời. Tháp 10 ơi. Từ tháp 10, miền Đồng Tháp, Ngọc đã sinh ra và lớn lên giữa cảnh ruộng đồng cò bay thẳng cánh, tôm cá đầy sông, thừa hưởng tính tình bao dung, dễ sống của dân miền Nam. Cũng tại nơi đây, tình của Ngọc dành cho Việt đã ngạt ngào như hương lúa chín vàng. Còn Việt, chàng trai Bắc Kỳ di cư, ngay từ khi còn là thai nhi, đã phải chạy giặc, đã thừa hưởng chí quyết vươn lên từ đau thương, vượt thắng mọi khó khăn để chọn nghĩa chung tình. Ngày 20 tháng 7 năm 1954, Hiệp định Geneva chia đôi đất nước Việt Nam. Mẹ của Việt lúc ấy đang mang thai Việt, đã cùng chồng và gần 1 triệu người miền Bắc khác chạy trốn Cộng sản và di cư vào Nam. Ngoài những người di cư bằng phương tiện cá nhân, chương trình sang phía tự do Passage to Freedom của Pháp, Hoa Kỳ và vài nước bạn trong khối tự do đã đưa được khoảng 213.000 người bằng máy bay và 555.000 người bằng đường biển từ các địa điểm Hà Nội, Hải Dương và Hải Phòng vào miền Nam. Khi cập bến Sài Gòn, hòn ngọc Viễn Đông, con tim của những người trong gia đình Việt, cũng như của gần 1 triệu người Bắc di cư khác, đã sung sướng đập như trống dồn khi thấy người dân miền Nam dang rộng cánh tay, mở rộng con tim đón chào mình với tấm lòng bao dung sẵn có. Còn đối với người dân miền Nam, cuộc di cư vĩ đại của người miền Bắc đã vực dậy tình nghĩa Việt Nam trong tim lòng, thôi thúc họ đón nhận
giúp đỡ đồng bào cùng chung dòng máu Việt, hội nhập và liên kết xây dựng miền Nam tự do, cũng như hội trống Mê Linh, tiếng trống diên hồng của Việt Nam một thuở anh hùng. Thì nay, tiếng trống Sài Gòn cũng vang lên để thôi thúc người dân Nam Bắc đoàn kết thành một quốc gia hùng mạnh. Bố mẹ của Việt được đưa đến định cư ở miền Cái Sắn và sinh ra Việt tại đó. Khi cuộc sống đã ổn định, bố của Việt gia nhập quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Trong những ngày nghỉ phép, chàng chiến binh Bắc Kỳ năm Tư về thăm vợ con và hàng xóm dân di cư. Tuy xa quê cha đất tổ, nhưng chàng vẫn luôn mang quê hương trong tim lòng, vẫn mơ một ngày về tìm lại xác của bố mẹ bị Việt Minh bắn chết trên con đường tản cư từ làng ra Hải Phòng, để được tàu Pháp, Mỹ đưa vào miền Nam. Hình ảnh đau thương, mất mát đó vẫn thường ùa về tràn ngập trí lòng bố mẹ của Việt.
kề nhau, bóng che du bên mây hàng cau, đồng quê mơ màng. Những thon ôi có một chiều thu, lá thu rơi, có một chiều thu, lá thu rơi. Ôm súng nhìn quê tôi thầm mơ mong ngày về, mơ trong bóng ngày về. Quê tôi chìm chân trời mơ sương, quê tôi là bao nguồn yêu thương, quê tôi là bao nhớ nhung sẽ buồn, là bao vấn vương tâm hồn người bốn phương. Quê tôi là bao nhớ nhung sẽ buồn, là bao vấn vương tâm hồn người bốn phương. Sau những năm tháng chiến đấu anh hùng khắp vùng 4 chiến thuật, cha của Việt được thăng cấp trung tá và đội về phục vụ ở Cao Lãnh, miền Đồng Tháp. Cha mẹ của Việt gửi đứa con trai duy nhất của họ, lúc ấy đã lên 18 tuổi, theo học Đại học Cần Thơ gần đó. Nhờ vậy, Việt mới quen được Ngọc, người nữ sinh viên từ Tháp 10 ở gần đó qua học. Dần dần, một tình cảm nhẹ nhẹ đã len vào và quyện đan hai trái tim Ngọc Việt, một mối tình trong sáng như những viên ngọc quý Việt Nam, bắt đầu bừng sáng ở miền Nam thân thương. Vào dịp lễ Giáng sinh năm 1974, hai đứa lại được dịp về thăm cha mẹ mình ở Đồng Tháp. Bạn bè lối xóm kéo đến cùng chia vui với Ngọc Việt. Thật là một ngày hạnh phúc, đầy ươm mơ cho đôi tình nhân trẻ. Gió đưa cành mơn man tà áo, làn mây xanh vây quanh, ánh vầng hồng chiếu xuống niềm tin. Đàn chim non tung tăng như đón chào ngày vui thế gian, chúc ai vừa tìm được bên mơ. Mừng cho đôi uyên ương sớm sum vầy vui trong hạnh phúc, và đôi tay thân yêu sẽ là nguồn sống của đời ta. Nhiều khi mong trăng lên chung chén trà kể chuyện thuở xưa, bên bếp hồng đùa vui trẻ thơ. Từ khi sánh vai nên đôi bạn hiền, đêm về nghe con khóc vui triền miên. lời ru trong đêm vắng
với tình thương chứa chan. Còn mong ước gì vì ta vẫn bên nhau. Ngày em lo nương khoai, dưới mưa dầm anh lo cày cấy. Dù cho bao gian lao, nhưng tình nghèo góp sức mà vui. Cầu mong cho mai sau, gió đưa thuyền tình về bên mơ. Phút bạc đầu đẹp lòng lứa đôi. Mừng cho đôi uyên ương, sớm sum vầy vui trong hạnh phúc. Và đôi tay thân yêu sẽ là nguồn sống của đời ta. Nhiều khi mong trăng lên, chung chén trà kể chuyện thuở xưa. Bên bếp hồng đùa vui trẻ thơ. Từ khi sánh vai lên đôi bạn hiền, Đến về nghe con khóc vui triền miên. lời ru trong đêm vắng với tình thương chứa chan. Còn mong ước gì vì ta vẫn bên nhau. Ngày em lo nương khoai, dưới mưa dầm anh lo cày cấy. Dù cho bao gian lao, nhưng tình nghèo góp sức mà vui. Cầu mong cho mai sau, gió đưa thuyền tình về bên mơ. Phút bạc đầu đẹp lòng lứa đôi. Cầu mong cho mai sau, gió đưa thuyền tình về bên mơ. Phút bạc đầu đẹp lòng lứa đôi. Ngọc ơi, Kỳ về thăm gia đình lần này, anh cảm thấy vui và hạnh phúc hơn Tết nữa. Tại vì cũng có em đi chung về đây thăm gia đình, phải không? Đúng thế, vừa được em bên cạnh, vừa được các bạn ươm mơ cho hạnh phúc của cuộc tình chúng mình. À này các bạn ơi, các bạn múa đẹp lắm đấy nhá. Cảm ơn nha. À, mà anh Việt khen tuổi này múa đẹp hay là khen Ngọc đẹp? Ừ thì cả hai. Mèn đét ơi, anh khéo nói quá à. Thôi, để hai người tự nhiên. Tuổi này ra ngoài này tí xíu, rồi trở lại nha. Việt anh nói vậy mà có phải vậy không đó? Đâu phải chỉ có anh, mà bố mẹ anh cũng khen em. Vừa đẹp người, lại đẹp nết nữa. Còn má em thì khen anh hiền lành, thiết tha, lại ngoan đạo, chắc sẽ chung tình. Không những chung tình, mà còn si tình nữa kìa. Má nói anh là một viên ngọc quý, xứng với Ngọc, con của má. Cảm ơn má nha. Phần anh thề sẽ mãi mãi trân quý em như viên ngọc quý duy nhất của đời anh. À, không phải viên ngọc, vì viên ngọc thì nhỏ quá, nên phải gọi em là hòn ngọc, nghĩa là to, thì mới xứng đáng với em. Nếu Sài Gòn là hòn ngọc Viễn Đông, thì em là hòn ngọc Việt. Phải đó, em tên Ngọc, anh tên Việt. Nếu có duyên mà ghép được với nhau, tụi mình sẽ trở thành những hòn ngọc Việt. Em nói sao? Nếu mà có duyên, tại sao lại có nếu ở trong đấy? Em sợ không có duyên đó. Em nói gì vậy? Má em thì thích anh, nhưng tối qua ba em lại nói em không nên tiến xa hơn nữa với anh.
tại sao lại không nên tiến xa hơn? Tại vì ba của anh là một trung tá của Việt Nam Cộng Hòa, một sĩ quan theo Mỹ. Ba của em muốn nói thêm một tiếng gì đó mà em nghe không rõ. Em nói gì anh chả hiểu. Ba còn nói nếu tụi mình có lấy nhau thì chắc chắn thế nào cũng sẽ bị ly tán, còn đau khổ hơn nhiều. Ba khuyên tụi mình chỉ nên là bạn như thế này mà thôi. Là bạn thôi à? Ê Ngọc, tối rồi, Nè, về. thôi. Anh ơi, thôi em phải về, không thì ba má lo. Vậy khi nào mình mới gặp lại nhau? Chỉ trong vòng 4 tháng sau đó, ngày 30 tháng 4 năm 1975, Sài Gòn bị bức tử. Thế là mối tình Ngọc Việt tưởng chừng cũng tan vỡ theo. Thật vậy, ba của Ngọc là một cán bộ của mặt trận giải phóng miền Nam. Giờ đây, ông tưởng rằng với nhiều thành tích của mình, thì thế nào chính phủ Cộng sản cũng sẽ giúp ông dễ tiến thân hơn ở Sài Gòn, nên ông mang Ngọc và gia đình lên Sài Gòn sống. Phần gia đình Việt thì phải trải qua đau thương này sang đau thương khác. Vì bố của Việt là trung tá của quân lực Việt Nam Cộng Hòa, nên bị bắt và đưa ra nhốt ở tận mãi ngoài Yên Bái. Mẹ con Việt thì bị đuổi về quê ở Cái Sắn. Chung tình với chồng, mẹ của Việt vẫn thường lặn lội từ Nam ra Bắc đến tận Yên Bái để thăm nuôi chồng. Thế rồi, trong một chuyến lặn lội ra Yên Bái để thăm nuôi chồng, mẹ của Việt nhận được hung tin là người chồng yêu dấu đã chết rũ tù nơi rừng sâu nước độc. Về đến Cái Sắn, phần nhuốm bệnh từ chốn độc địa đó vừa thương nhớ chồng, nên chỉ vài tháng sau, mẹ của Việt cũng chết, bỏ lại một mình Việt, cô đơn. Việt vì có bố là sĩ quan Việt Nam Cộng Hòa nên bị từ chối, không cho phép tiếp tục học đại học. Bị nhận chìm trong đau thương này sang đau thương khác, nhưng Việt vẫn tìm cách ngoi lên. Việt bỏ Cái Sắn, ra Rạch Giá làm nghề đánh cá, làm bạn với biển khơi. Vốn là người trung tình, Việt luôn thương nhớ Ngọc. Tình nghĩa ấy luôn rạo rực trong tim, nên thỉnh thoảng Việt tìm về chốn xưa, đến trước căn nhà cũ của Ngọc, thơ thẩn nhìn nắng chiều buông xuống cho vơi nỗi buồn. Vài đứa bạn còn sót lại trong xóm xưa kia cảm phục và chia sẻ nỗi niềm thương nhớ của Việt. Qua bên nước xưa lá hoa về chiều, lạnh lùng mềm đưa trong nắng lưa thưa. Khi đến cuối thôn chân bước không hồn, nhớ sao là nhớ đến người ngày thơ. Anh nhớ trước đây dáng em gầy gầy, dịu dàng nhìn anh, đôi mắt long lanh. Anh nhớ bước em khi nắng vương thê, má em màu ngà, tóc thề nhẹ bay. Nay anh về qua
sân nắng, chẳng nhớ câu thề tìm tái tê. Chẳng biết bây giờ người em gái duyên ghé về đâu. Nay anh về nương dâu úa, giọng hát câu hò thôi hết đưa. Hình bóng yêu kiều kề hoa tim, biết đâu mà tìm. Anh nhớ xót xa dưới tre làng, gợn buồn nhìn anh, em nói Yêu anh. hả? Em Ngọc. Thưa trời, khi nắng vương đôi, có em dịu hiền nắng chiều trôi, nắng chiều trôi. Ngọc, em về khi nào vậy? Hòn Ngọc Việt mới về hôm qua. Em về một mình à? Dạ, má đưa em về. Vậy má em ở đâu? Má em xin ở tạm bên nhà dì Năm để tìm cách dẫn em đi vượt biên. Em nói gì? Má muốn dẫn em đi vượt biên? Ba em có cho phép không đó? Ông là Việt Cộng mà. Ba em trước đây cứ tưởng mình từng theo Việt Minh chống Pháp, sau này theo Cộng sản chống Mỹ, thì thế nào cũng được nhà nước trọng dụng. Vậy mà... Vì ba em là người của mặt trận giải phóng miền Nam, nên bây giờ bị cán bộ miền Bắc cho ra rìa, đúng không? Bị dắt chanh bỏ vỏ, lại còn bị tố cáo là còn giữ liên hệ với tàn dư của ngụy quân ngụy quyền. Ba em tức đến học máu, sinh bệnh rồi chết. Anh chia buồn với em nha. Cảm ơn anh. Ba em trước khi chết Đã ăn năn trở lại. ba dặn má em là tôi đã được sáng mắt sáng lòng. Sau khi tôi chết, bà nhớ gom hết tài sản mà tìm cách đem con đi vượt biên, đi tìm tự do thiệt, tìm thiên đường thiệt cho con. Anh thấy dạo này nhiều dân Sài Gòn xuống vùng Rạch Giá của anh để tìm đường vượt biên đó. Ba còn dặn ráng tìm cho ra thằng Việt. Bố nó thật là người yêu nước, mẹ nó hiền hòa, gia đình nó ngoan đạo. Con mình làm dâu nhà đó là có phước đó. Vậy em đã vâng lời ba, đi tìm cho ra thằng Việt này phải không? Dạ đúng, nhưng không phải tìm thằng Việt mà là... Mà là thằng nào? Mà là hòn ngọc Việt của em. Hòn ngọc Việt của anh. À, mà anh về Rạch Giá ở rồi sao? Bố mẹ cũng về đó luôn sao? À, bố mẹ anh qua đời hết rồi em. Em chia buồn với anh nghe. Cảm ơn em. À, anh làm gì ở Rạch Giá? Đánh cá. Anh đánh cá để sống hay tìm đường vượt biên? Cả hai. Hay là em dẫn anh về gặp má em đi, rồi rước má về Rạch Giá ở với anh để tìm đường vượt biên. Ý kiến này hay lắm. Tụi mình về thưa với má nghe. Việt rước mẹ con Ngọc về Rạch Giá, và tại đây, sau một thời gian cả hai mẹ con, bà Châu và Ngọc đều xin theo đạo Công giáo. Sau đó, bà Châu làm đám cưới cho Ngọc và Việt. Ngọc và Việt vừa hòa nhịp vui sống đời dân trài, vừa chuẩn bị cho cuộc vượt biên.
chiều, rô rô kéo thuyền nhổ neo. Vi vu bồ lên cao, rô rô sóng reo rạt rào. Trăng lên vừa nhô ra, con thuyền trôi trong trời bão la. Mái chèo này chèo xa tắp bên bờ, mau cùng mau anh em ta. Rô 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 hò hò, tay bàn tay siết chặt trôi mau. Sông sâu là sông sâu, sông này nuôi sống dân trải nghèo. Anh em cùng ra đây, con thuyền đây tay trải tay lưới, ấy đời nhọc nhằn mà vui. Này anh em ơi, tôi nhớ một chiều anh lửa hồng soi thân yêu, đầu bóng tre xanh, đầu mắt mẹ Giọt lệ rưng rưng, chờ mong bóng con. Này anh em ơi, hương khói gia đình bát ngát trong câu mong chờ. Đêm khuya mơ hồ, chán hòa bao tiếng ta Hò dô ta lặng lặng mà nghe hò dô ta. Đêm nay thuyền ngược trường giang cho mai sớm được người khoan cả đời. Hò dô ta lặng lặng mà nghe hò dô ta. lấy vung chụp ánh trăng vàng, mồ hôi tôi đổ xuống hàng bờ lao. Hò dô ta lặng lặng mà nghe hò dô ta. Ơi đời sống dân trải đêm đêm soi bóng sông dài mà ca. Hò dô ta lặng lặng mà nghe hò dô ta. Sóng ru đời vó lênh đênh, Tiếng reo cơn gió bấp bềnh thuyền ta. Hò dô ta ơi hò dô ta, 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 hò dô ta ơi hò dô ta. Đêm dâng với ngọn chiều, rô kéo thuyền nhổ neo. vi vu bồ lên cao, rô sóng reo rạt rào. Trăng lên vượt nhô xa, con thuyền trôi trong trời bão la. Mái chèo này chèo xa tắp bên bờ, mau cùng mau anh em ta. Rô hò hò, tay bàn tay siết chặt trôi mau. Sông sâu là sông sâu, sông này nuôi sống dân trải nghèo. Anh em cùng ra đây, khoác thuyền đây tay trải tay lưới, ấy đời nhọc nhằn mà vui. Hò dô ta lặng lặng mà nghe hò dô ta. Hò dô ta lặng lặng mà nghe hò dô ta. Hò dô ta lặng lặng mà nghe hò dô ta. Hò dô ta, dô hò.
Cũng như năm 1954, gần 1 triệu người miền Bắc di cư vào miền Nam tìm tự do, thì từ năm 1979 đến năm 1989, cũng đã có gần 1 triệu người tị nạn chọn vượt biên bằng đường biển trên những con thuyền đánh cá nhỏ bé, mong manh. Ngoài hiểm nguy của sóng gió đại dương, nhiều người tị nạn đã trở thành mồi ngon cho hải tặc Thái Lan. Thế rồi, Việt dẫn Ngọc với đứa con trai đầu lòng là Hải, lúc ấy vừa tròn 1 tuổi, cùng với bà Châu là má vợ, vượt biên với mấy chục người khác. Nào ngờ, những gì đã xảy ra cho các thuyền vượt biên trước lại ập đến cho gia đình Ngọc Việt. Khi thuyền của Ngọc Việt vào đến vịnh Thái Lan thì bị hải tặc xông đến. Bọn hải tặc leo qua tàu tị nạn, lục soát, cướp hết vàng bạc, nữ trang, rồi bắt trói hết đàn ông thanh niên, nhốt dưới hầm máy, đậy nắp lại. Bị nhốt dưới hầm máy, Việt và các đàn ông đau lòng uất ức vì cảnh tượng hãi hùng mà họ đoán được qua tiếng gào thét ở trên khoang thuyền thoát ra từ Ngọc và các thiếu nữ khác. Sau đó, bọn hải tặc lôi hết đàn bà con gái qua thuyền của chúng, rồi bắt mang đi biệt tích. May mà bà Châu, khi thấy tàu hải tặc ập đến, bà đã nhanh nhẹn lấy dầu máy trát lên mặt mũi, thân thể
rồi ôm cháu Hải thu mình vào một góc kín để tránh ánh mắt của những tên hải tặc. Nhờ bà vừa trông già, nhơ nhớp nên chúng chê. Khi thuyền hải tặc đi xa, bà Châu xuống mở trói cho mấy đàn ông thanh niên để họ có thể tiếp tục hành trình với con tim tan nát. Sợ hải tặc, họ chuyển hướng về phía nam mà chạy. Vài ngày sau, thuyền của họ tắp được vào một hòn đảo bên Indonesia, rồi được đưa vào một trại tị nạn gần đó. Tại đây, họ chứng kiến được sức sống của người Việt tị nạn, một cộng đồng quyết tâm vươn lên từ đau thương, góp sức xây dựng cộng đồng. Người thì phục vụ đời sống tâm linh, kẻ thì lo dịch vụ y tế, còn trai trẻ thì vào rừng chặt tre đốn gỗ đưa về xây nhà cho dân. Ôi, cưng quá đi. Bé Hải ơi, bố của con nè. Ngọc em, thằng Hải, con em đây. Ngọc ơi, còn em đâu rồi? Việt, con. Thôi, đừng buồn nữa. Ráng sống và vươn lên. Bữa nay con với mấy bạn cực khổ đốn cây để xây nhà cho dân, như vậy là tốt lắm. Má có nấu sẵn cơm tối cho mọi người rồi. Mình về trại nghỉ ngơi rồi ăn tối nha. Dạ. Sau gần 2 năm ở trại tị nạn, Việt và Hải cùng mẹ vợ được qua định cư tại Hoa Kỳ. Tại đây, một lần nữa, Việt chứng kiến chí quyết vươn lên từ đau thương của cộng đồng người Việt tị nạn. Họ chấp nhận làm đủ mọi công việc, dù cực khổ, khó khăn hay tầm thường mấy đi nữa. Họ vừa đi làm, vừa đi học thêm để sớm trở thành một công dân hữu ích cho nước Mỹ, cho cộng đồng Việt Nam.
Việt cũng thế. Sau bao năm trời, vừa đi làm vừa đi học, vừa nuôi con và lo cho mẹ vợ, cuối cùng Việt đã thành công. Các bạn đồng lứa, người thì thành bác sĩ, luật sư, sĩ quan trong mọi binh chủng quân đội Hoa Kỳ, giáo sĩ, tu sĩ trong các giáo hội tại Mỹ. Phần Việt thì được nhận vào dạy tại Đại học University of Pennsylvania. Bạn bè thấy Việt nay đã an cư lạc nghiệp, thường khuyên Việt nên lập lại gia đình, nhưng Việt nhất định sống vậy, vừa chung tình với Ngọc, vừa tiếp tục mọi cách để tìm cho ra tung tích của Ngọc. Tuy dầu hy vọng càng ngày càng mỏng manh. Năm tháng trôi qua, bé Hải giờ đây đã lớn khôn, nhờ sống với bà ngoại từ thuở bé, nên không những nói giỏi tiếng Việt mà còn yêu thích âm nhạc, nghệ thuật Việt Nam. Theo gương bố, Hải không những chỉ lo chăm chỉ học hành và rồi được nhận vào Đại học University of Pennsylvania, nhưng còn hy sinh các ngày cuối tuần tham gia dạy giáo lý Việt ngữ, góp phần xây dựng cộng đồng Việt Nam. Tại Đại học Ivy League này, Hải gặp được Thale, một nữ sinh viên du học từ Thái Lan, nói giỏi tiếng Việt. Cả hai bạn trẻ đều tham gia vào Hội Sinh viên Việt Nam, cùng với các bạn trẻ khác, đóng góp một tiết mục văn nghệ cho lễ hội văn hóa Á Đông của Đại học. Tôi yêu tiếng Việt tôi từ khi còn trong nôi. Tôi yêu tiếng ru ơi ấm hơi mẹ cha. Tôi yêu tiếng Việt tôi, yêu câu hò bên sông, yêu tiếng nghĩ ơi chờ đông, tiếng giao buồn trong đêm dài. Yêu sao tiếng Việt ơi, bao thăng trầm đầy vơi, vẫn luôn sát son một lòng cùng với núi rừng. Mong sao nước Việt tôi tương lai sẽ sáng ngời, mong sao cháu con mãi yêu hoài tiếng nước tôi. Sẽ không bao giờ phôi phai, không bao giờ chia xa, không bao giờ quên đi cội nguồn. Yêu sao tiếng Việt ơi, bao thăng trầm đầy vơi, vẫn luôn sát son một lòng cùng với núi rơi. Mong sao nước Việt tôi tương lai sẽ sáng ngời, mong sao cháu con mãi yêu hoài tiếng nước tôi. Sẽ không bao giờ phôi phai, không bao giờ chia xa, không bao giờ quên đi cội nguồn. Sẽ không bao giờ phôi phai, không bao giờ chia xa, không bao giờ quên đi cội nguồn. Sẽ không bao giờ phôi phai, không bao giờ chia xa, không bao giờ quên đi cội nguồn. Chúng con xin cảm ơn thầy cô đã dạy chúng con yêu tiếng Việt. Các con giỏi lắm. Chúc các con vui vẻ với nhau. Thầy cô đi về nhé. Dạ. Hôm nay các bạn múa và đánh trống hay lắm. Hoan hô các bạn. Bây giờ các bạn có thể vào trong thay trang phục được rồi. Cảm ơn nha. Chào
Hải thấy không? Khán giả thích màn múa này lắm đó. Nhờ tiếng trống làm tăng thêm cảm xúc yêu nước, yêu văn hóa Việt. À nè, tại sao Hải lại chọn tiết mục này? Tại vì tiết mục văn nghệ này trình bày được nét độc đáo của văn hóa Việt và bày tỏ được lòng thương mến nguồn gốc Việt của mình, cho dù mình sinh ra và lớn lên ở Mỹ. Thật là ý nghĩa. Còn Tha Lê là người Thái, qua đây du học mà lại tham gia Hội Sinh viên Việt Nam, thì chắc chắn là Tha Lê yêu tiếng Việt, văn hóa Việt. Đúng, Tha Lê rất vui khi tham gia vào một tiết mục văn nghệ đề cao việc nói tiếng Việt, yêu tiếng Việt, giúp bảo tồn và phát huy văn hóa Việt Nam của cộng đồng người Việt hải ngoại, đặc biệt là của giới trẻ. Tha Lê thật là yêu Việt Nam. Thêm vào đó, mình thấy giữa Tha Lê và mình có một cái gì đó giống nhau, gần nhau mà mình không giải thích được. Hay là Tha Lê tình nguyện cùng mình dạy giáo lý Việt ngữ ở nhà thờ Saint Francis de Sales mỗi Chủ nhật nhé. Mình đồng ý. Vậy thì hẹn gặp nhau mỗi Chủ nhật nhé. Kể từ ngày Tha Lê đến giúp Hải dạy giáo lý Việt ngữ, tinh thần học sinh vươn cao, các em thích học tiếng Việt nhiều hơn. Nhờ thấy được một cô giáo trẻ, người Thái lại biết nói tiếng Việt giỏi như thế. Phụ huynh trong trường, ai ai cũng trầm trồ khen ngợi. Phần Hải và Tha Lê càng được dịp cùng nhau phục vụ cộng đồng, tình bạn càng thêm thắm thiết và lòng quý mến văn hóa Việt càng ngày càng phát huy. Với lòng trân quý những nét tinh hoa của văn hóa Việt, đặc biệt là tinh thần gia đình, chung tình, trọn nghĩa với nhau, nên nhân lễ tạ ơn, Hải ngỏ ý mời Tha Lê về thăm gia đình Hải, để vừa biết thêm các nét đẹp của lễ tạ ơn trong văn hóa Mỹ, vừa thấy cách người Việt ở Mỹ quyện đan tinh thần gia đình của hai văn hóa Việt, Mỹ vào với nhau trong dịp lễ này. Tha Lê vui vẻ nhận lời mời của Hải. Phần bà ngoại Châu và bố Việt, khi được Hải xin phép mời Tha Lê về nhà ăn lễ tạ ơn, thì cả bà ngoại lẫn bố đều vừa vui sướng vừa hồi hộp đợi chờ, sung sướng vì thấy Hải đã tìm được một người bạn hiền, cùng chung chí hướng, dấn thân phục vụ cộng đồng người Việt. Vừa hồi hộp mong được thấy mặt Tha Lê, xem cô con gái này là ai mà Hải cứ nhắc đến hoài trong các bữa cơm gia đình với hết lòng mến phục. Thế rồi, lễ tạ ơn đã đến, bà ngoại Châu và bố Việt ra tận cửa đón chờ Hải và Tha Lê. Con xin chào bà, chào bố. Đây là Tha Lê, người bạn Thái Lan của con. Con xin phép chào bà, chào bác. Cảm ơn hai con đã về ăn lễ tạ ơn với gia đình. Hôm nay vui quá, còn vui hơn nữa là nghe được một cô gái Thái Lan nói tiếng Việt như người Việt. Dạ, con xin cảm ơn bác. Mà Tha Lê, làm sao con là người Thái mà con nói được tiếng Việt giỏi vậy? Dạ, vì má con là người Việt. Và sinh cháu ở bên Thái. Dạ, đúng vậy. Nhưng chuyện má con sinh con ra ở bên Thái dài và buồn lắm. Cháu có thể kể cho bác nghe được không? Con sinh ra và lớn lên ở trên một hòn đảo nhỏ, khá xa đảo Kra, ngoài khơi Thái Lan. Má nói má là người Việt.
Trên đường vượt biên bị ba của con là hải tặc Thái Lan bắt cóc và hãm hiếp, khiến má phải mang thai, rồi đem nhốt má trên hòn đảo nhỏ đó. Cái thằng hải tặc đó, nó không có bắt má con phải phá thai sao? Dạ có. Nhưng má con nghĩ không thể vì tội ác của một hải tặc đã hãm hiếp má mà một thai nhi phải chết, nên má quyết định không chịu phá thai. Nhờ đó mà con mới được sinh ra và sống đến hôm nay. Con thiệt là có phước. Ba con lại bị tật nghiện rượu. Mỗi lần say là ổng đánh đập má con khổ lắm. May cho má và con là sau mấy năm sày sẻ má như một người nô lệ, ba của con đã chết sớm vì bệnh ung thư gan, bởi vì quá nghiện rượu. Tội nghiệp cho bác gái quá. Trên đảo cũng có mấy cô khác phải chịu đau khổ, nhục nhằn như má. Có mấy cô chịu không nổi nên đã tự tử. Nhưng má con vẫn cương quyết sống. Má biểu má phải sống để nuôi con. Má phải sống để gặp lại người yêu duy nhất của má, và thằng Hải, đứa con trai của má, và con má của má nữa. Thằng Hải, con trai của má cháu tên là Hải, như anh Hải đây phải không? Dạ, thưa phải. Thật vậy sao? Không lẽ... Vậy bà ngoại của con tên gì? Dạ, bà ngoại con tên Châu. Sao mà giống tên của bà quá vậy? Hải, con vào phòng lấy hình của mẹ con ra đây cho Tha Lê xem đi. Vâng bố. Không lẽ... Không lẽ... Không lẽ... Má! Đúng là hình của má. Ngọc, em còn sống. Em vẫn còn sống. Tạ ơn Chúa, con tôi còn sống. Mẹ! Mẹ còn sống. Bố ơi, mình tìm ra mẹ rồi. Và em cũng đã tìm ra được người anh của em. Thật là lễ tạ ơn, ngày gia đình đoàn tụ, ngày hạnh phúc. Việt ơi, con lo tìm mua vé máy bay liền đi, giá cao bao nhiêu cũng mua. Còn hai con, đi với bà dọn hành lý, rồi cả nhà mình cùng lại vượt biển qua Thái Lan để tìm mẹ cho hai con. Dạ. Nhờ giữa Mỹ và Thái Lan đi lại không cần visa, nên ngày tối hôm ấy, cả gia đình Việt mua vé máy bay hạng nhất, vượt biển Thái Bình Dương qua Bangkok để gặp Ngọc. Chuyến bay tuy chỉ hơn 20 tiếng đồng hồ, nhưng dài như cả 20 ngày. Tim ai cũng đập như trống dồn, chỉ mong gặp được Ngọc. Nhưng khi đến nhà, Tha Lê dặn mọi người để Tha Lê vào trước, dọn tinh thần của má, rồi sau đó mỗi người từ từ vào gặp Ngọc. Kẻo Ngọc cảm động quá mà đứng tim, vì sức khỏe tâm thần của Ngọc nay đã yếu. Má! Sao con không ở bên Mỹ để học mà lại bay về đây? Tại vì má đó. Tại vì con nhớ má, phải không? Tại vì có 3 người nhớ má cả chục năm nay. 3 người? Không lẽ... Má ơi!
Mối tình đầu của má sắp sống lại. Một mối tình không bao giờ chết được. Và đây, người tình chung thủy của má. Má nhìn kìa, ai đó? Ngọc, em. Việt Anh, còn thằng Hải đâu? Mẹ. Con, hơn 20 năm nay, mẹ chỉ mong chờ nghe được tiếng này của con. Mẹ. Má. Ngọc, con. Tội nghiệp con tôi. Suốt đời đau khổ. Bà ngoại. Bà ngoại. Ngọc em, anh sẽ mua vé máy bay, đưa em qua Mỹ sống với anh và gia đình. Rồi sau đó làm thủ tục bảo lãnh cho em ở luôn bên Mỹ nhé. Không được đâu. Em nói sao? Em đã nhờ uế rồi. Em không còn xứng cho anh nữa. Em đừng nói thế. Lòng em, tim em, tình của em vẫn luôn trong sáng hơn cả ngọc quý trân châu. Không bao giờ phai nhòa, không bao giờ chết được. Em không đáng. Em không xứng làm vợ của anh nữa. Má nhớ không? Má luôn dạy con phải quên đi quá khứ ô nhục để tiến tới, để sống cho người mình yêu, để tươi nở như hoa sen giữa bùn. Má vẫn nói, một hòn ngọc quý dù bị chìm trong đống bùn nhơ cũng vẫn là hòn ngọc quý. Chỉ cần một ai đó khám phá ra được, đem ra khỏi bùn nhơ, thì hòn ngọc sẽ rạng ngời trở lại. Ngọc em, cho dù hải tặc có vùi em xuống bùn nhơ, em vẫn mãi là hòn ngọc quý của gia đình. Giờ đây, anh đã tìm ra em. Anh van xin em, hãy cho anh rước em qua Mỹ để đời em rạng ngời trở lại. Em biết không, má vẫn thường nói với anh, má phải sống để nhìn thấy con Ngọc bên cạnh con. Còn thằng Hải, nó vẫn nhìn hình em treo trong phòng và hỏi mãi, đến bao giờ con mới được sống bên cạnh mẹ? Ngọc con, thằng Việt nó không chịu lấy vợ. Nó cứa vậy để nuôi thằng Hải, nuôi má. Cũng chỉ vì nó mong có ngày được đoàn tụ với con. Nó thiệt là chung tình lắm con à. Con hãy để nó đem con qua Mỹ nha con. Em nhận lời anh đi. Anh vẫn yêu em, anh vẫn quý em. Và em vẫn yêu anh. Vẫn vòng tay ấm áp, vẫn đôi tay rắn chắc của dân chài Rạch Giá. Vẫn mùi thơm của hương lúa Đồng Tháp quê ta. Vẫn một khối tình cho nhau, cho thằng Hải và cho cả Tha Lê. Má, con phải gọi bác Việt bằng gì bây giờ? Là ba. Ba. Đã bao năm trời con khao khát được dùng tiếng này để gọi mọi người mà con kính phục. Con sẽ luôn là con gái yêu của ba. Mẹ, đã bao năm con thèm khát vòng tay của mẹ, được gọi tiếng mẹ. Mẹ. Tạ ơn Chúa. Tạ ơn Chúa đã cho con có được những hòn ngọc Việt trân quý này trên đất khách quê người. Những đứa con
đã một thời bị đóng bùn nhơ nhận chìm. Những đứa con đã phải trải qua bao nhiêu tủi nhục, những cơn ác mộng giam hãm đọa đầy, nhưng vẫn phấn đấu để sống còn, để vươn lên. Những đứa con đã vươn lên từ đau thương để thành đạt, để góp phần xây nên những cộng đồng Việt Nam lớn mạnh. Tạ ơn Chúa cho con có được những đứa con mang dòng máu Việt, trọn nghĩa chung tình, tình với gia đình, nghĩa với dân tộc. Các con hãy mãi mãi là những hòn ngọc Việt, thật quý giá, thật rạng ngời nơi xứ Mỹ. Hãy giúp hòn ngọc Viễn Đông thoát khỏi vũng bùn nhơ, cho quê ta, cho dân ta được sáng ngời trở lại. Các con hãy mang mùa xuân đến cho dân Việt, bây giờ và muôn thế hệ mai sau. Dạ. Xuân đã đến rồi, gieo rắc ngàn hồn hoa xuống đời. Vui trong bình minh, muôn loài chim hót vang mọi nơi. Đêm trong tiếng cười, cho kiếp người tình thương đắm đuối. Ngắm xuân đêm vui với đời. Kia trong vạt nắng, mây xuân tràn dâng, khóm hoa nhẹ rung, môi cười thẹn thùng cùng bao nguồn sống. Bướm say duyên lành, thắm tô trời xanh. Đàn chim tung cánh hót vui đón mừng mùa nắng tươi lan. Đón Chúa xuân đang giáng xuống trần, thế gian lắng nghe tình xuân nồng. Kim hoa hết phai đời hương phấn, nào ai hững hờ xuân vẫn ngóng chờ. Đến đây nắm tay cùng ca múa, hát lên đón xuân của tuổi thơ. Ta nghe gió về đang guitar như muốn tiếng đàn. Xuân dâng niềm vui cho ngày xanh không khoe lệ than. Sâu thương gió mờ, tình yêu đời càng thêm chan chứa. Khát khao xuân tươi thái hòa. Đón Chúa xuân đang giáng xuống trần, thế gian lắng nghe tình xuân nồng. Kim hoa hết phai đời hương phấn, nào ai hững hờ xuân vẫn ngóng chờ. Đến đây nắm tay cùng ca múa, hát lên đón xuân của tuổi thơ. Vui mùa xuân năm nay gần nhau, nhớ khi xưa lúc ngây thơ, cầm tay hỏi nhau ngần ngơ. Đến bao giờ đón xuân mơ. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chân tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Xuân đã về, xuân đã về, ta hát vang chào mừng xuân sang, xuân sang. Xuân đã về, ta hát vang chào mừng xuân sang, xuân sang.
Wow, that was amazing. So moving. What a moving story. It just makes me feel so proud of my heritage and my history. Vương, doesn't that make you feel proud to be Vietnamese? Yeah, it does. Vương có hãnh diện mình là hòn ngọc Việt không? Có chứ. Và quý vị có hãnh diện mình là những hòn ngọc Việt không? Có chứ. Friends, let me hear you say yes if you agree. Shout it out. Are you proud to be Vietnamese? Yes. Are you proud to be the pearls of Vietnam? Do you forever want to be the pearls of Vietnam? Yes. Then let's stand up and sing together. Trân trọng kính mời quý vị cùng đứng lên, tung cờ và hát vang bài Việt Nam, Việt Nam. Việt Nam nghe từ vào đời, Việt Nam hai câu nói trên cánh đôi. Việt Nam nước tôi, Việt Nam tên gọi là người. Việt Nam hai câu nói sau cùng khi lìa đời. Việt Nam nơi miền sinh tươi, Việt Nam nơi vào sông núi, tự do công bình bác ái muôn đời. Việt Nam không đòi sợ nhau, Việt Nam kêu gọi thương nhau. Việt Nam vì xây đắp yên vui dài lâu. Việt Nam trên đường tương lai, lửa tiếng soi toàn thế giới. Việt Nam ta nguyện tranh đấu cho đời. Tình yêu đây là khí giới, tình yêu đến đời muôn nơi. Việt Nam đây tiếng nói để xây tình người. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam quê hương đất nước xa người. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam muôn đời. Việt Nam nghe từ vào đời, Việt Nam hai câu nói trên cánh đôi. Việt Nam nước tôi, Việt Nam tên gọi là người. Việt Nam hai câu nói sau cùng khi lìa đời. Việt Nam nơi miền sinh tươi, Việt Nam nơi vào sông núi, tự do công bình bác ái muôn đời. Việt Nam không đòi sự mau, Việt Nam kêu gọi thương nhau. Việt Nam vì xây đắp yên vui dài lâu. Việt Nam trên đường tương lai, lửa tiếng soi toàn thế giới. Việt Nam ta nguyện tranh đấu cho đời. Tình yêu đây là khí giới, tình yêu đem về muôn nơi. Việt Nam để tiếng nói để xây thành người. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam quê hương đất nước xa người. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam muôn đời. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam quê hương đất nước xa người. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam muôn đời. Việt Nam. Trước khi quý vị ra về, chúng con có một tin vui này muốn chia sẻ với quý vị. Các cha tổ chức Ngày Thánh Mẫu 2025 bên Missouri mời đoàn chúng con qua trình diễn văn nghệ. Chúng con rất mong được quý vị rộng tay để chúng con có tiền để trình diễn những ngày lễ hội. Ban tiếp tân chúng con sẽ đứng sẵn ngoài cửa để đón nhận quà lì xì rộng rãi của quý vị. Nhớ nha, rất rộng rãi nha. Chúng con xin hết lòng cảm ơn. Friends, before we say goodbye, we have some exciting news to share with you. The Marian Days has invited our group to perform in Missouri this August.
Marian Days is a large gathering of Vietnamese Catholic around the country. But in order to participate, we need your generous donations. So our reception team will be outside the door to receive your generous gifts. Thank you ever so much. And friends, with that, it is time to say goodbye. Thank you so much for coming and celebrating with us. We hope you have enjoyed the show. Chúng con hết lòng cảm ơn quý vị đã đến cùng nhau vui xuân đón Tết với chúng con. Chúng con kính chúc quý vị lái xe ra về bình an và xin Chúc mừng năm mới!